Xin chào cô chú anh chị ha. Thì hôm nay thì cô chú anh chị cũng biết đó, thì mưa bão hôm nay cũng nhiều. Cô chú anh chị thì cũng biết thì mưa bão thì cái chất nước mưa đó, cô chú anh chị, nó làm cho cái đất mình nó bị chua đi. Nó chất nước mưa có tính axit anh chị, làm cho cái chất hữu cơ của mình nó chảy xuống mương này nè. Đó. Rồi nó sẽ làm cho đất mình bị chua đi. Nó, nên cây cối mình nó phát triển không tốt, do đó cô chú anh chị mình cần phải nâng cái độ pH ha, bổ sung canxi vô cho nó cái để cho nó nâng cái pH đất mình lên cho cây cối mình nó phát triển. Cô chú anh chị thì cô chú anh chị biết cũng biết thì cái pH đất mà nó phát để cho cây nó phát triển tốt nhất đó là từ 6 đến 7 anh chị. 6.5 đến 7 thì đó là cái môi trường trung tính để cho mà cái cây nó phát triển tốt nhất ha. Còn nếu mà dưới 6, từ mà 5 trở xuống là đó là cái môi trường mà axit, nó môi trường đó là đất là làm cho đất mình nó bị chua, tính axit nó cao nên đất nó bị chua, nên cây cối nó phát triển rất là chậm anh chị, nó không phát ha. Thì thường thì đa số mùa mưa thì đa số thì đất nó bị cái tính chua nhiều, bị axit nhiều, nó bị axit nó xuống thấp anh chị. Đó. Nó làm cho đất mình nó bị chua đi, do đó thì kênh Nông Dân Thành Công sẽ chia sẻ cho cô chú anh chị mình cái chủ đề đó là cần nâng độ pH đất trong những cái mùa mưa này. Thì mình dùng cái vôi nha anh chị, có nhiều cái phương pháp để nâng pH đất, thì cái vôi này là cái nâng pH đất hữu hiệu nhất cô chú anh chị. Có người thì người ta dùng răng, vôi thì nó sẽ nâng pH nó mau hơn, hữu hiệu hơn. Thì cái vôi này ta gọi là vôi sống anh chị, đó, vôi nung nè. Vôi sống á, thì cái vôi này đó thì cái công thức của hóa học của nó là CaO, nó canxi oxit anh chị, canxi oxit. Thì cái vôi này nó thì em sẽ nói qua cái công dụng của cái vôi này. Thứ nhất là nâng độ pH, cái thứ hai nữa là nó cung cấp cái canxi. Khi mà vôi này nó canxi oxit này nó sẽ tác dụng với nước anh chị, thì nó tạo ra là canxi hydroxit, thì nó tạo ra cái canxi cho đất mình đó. Mà cô chú anh chị có biết thì cái canxi đó là cái nguyên tố rất quan trọng để cho cây cối mình nó phát triển, nó nằm trong cái trung lượng anh chị. Thường thì 13 cái nguyên tố đó là đa lượng, trung lượng và quy lượng, thì cái canxi này với magie, lưu huỳnh thì nó nằm trong là cái yếu tố là trung lượng, thì cây mình rất là cần anh chị. Thứ nhất thì nó nâng cái độ pH đất, cái thứ hai nữa nó làm cho cái cây cối mình nó thêm cứng cáp thêm ha. Rồi cái trái mình nó cũng là hạn chế như là nứt trái nè, đó, nứt trái, rồi làm cho trái mình nó cứng cáp hơn đó, nó không có bị vỡ cái tế bào. Rồi cây cối nó cũng cứng cáp, chống chịu lại những thời tiết, rồi cũng hạn chế những cái sâu bệnh cô chú anh chị đó. Cái thứ ba nữa là cái vôi này nó cũng có cái tính diệt khuẩn, sát khuẩn anh chị đó. Thường thì nếu mà anh chị mà bón lót đó, hoặc là anh chị nó mang cái tính chất sát khuẩn đó, là anh chị cứ để gì anh chị cứ đập nhuyễn ra, rồi anh chị gãi luôn, gãi vô vườn luôn, rồi anh chị tưới nước luôn. Tại vì cái vôi này nó háo nước, khi mà anh chị tưới nước vô thì nó sinh ra nhiệt, thì nó làm nhiệm vụ nó sinh ra nhiệt đó, thì cái nhiệt đó là nó sát khuẩn luôn, nó diệt những con nấm có lợi có hại, thì nó diệt hết luôn. Thì cái đó thì nó cũng có ưu điểm, nó cũng có cái khuyết điểm. Thì nó là ưu điểm là nó diệt những cái con nấm luôn, nấm bệnh có hại có lợi luôn, nó tiêu diệt những cái con có lợi luôn chị. Đó là canxi oxit này, là nếu mình chưa phi ra, mình gãi trực tiếp luôn á đó, thì nó mang tính chất sát khuẩn anh chị. Thì ưu điểm của nó là sát khuẩn, nó diệt những con nấm, rồi có lợi có hại luôn. Còn nó cái khuyết điểm của nó là nó diệt những con nấm mà có lợi trong cái vườn mình đó anh chị, diệt luôn. Nếu mà anh chị để nguyên gì mà anh chị cứ gãi luôn, đập nhuyễn ra, rồi người ta gãi ra trong vườn vô, rồi người ta sẽ dùng cái hệ thống tưới nước này nè, chúng ta tưới lên luôn, hệ thống tưới nước người ta tưới lên luôn, thì nó sẽ làm nhiệm vụ là sát khuẩn. Nó nóng nè, nhưng mà cái đó nó cũng có cái ưu điểm, mà nó khuyết điểm là nó khi mà nó sẽ làm dễ cháy cái rễ bông trên cái của cây cối mình anh chị. Tại vì nó khi có nước vô nó háo nước mà,
có nước vô thì nó sẽ làm cháy cái rễ bông luôn, diệt những cái nấm bệnh có lợi có hại luôn đó, và nó nâng cái pH lên đó. Thì cái khuyết điểm của nó là diệt nó làm cháy hay rễ, với lại nó diệt cái nấm bệnh có cái nấm có lợi của mình luôn. Còn nếu mà canxi oxit này mà anh chị nếu mà phi ra, tức là người ta cho nước vô á, thì nó tạo ra là canxi oxit 2 lần, tức là canxi hydroxit á, thì cái gọi đó là cái vô tôi, thì cái đó là nó hết nóng rồi. Khi mà nó tác dụng cái nước rồi nó sôi lên, một thời gian sau thì nó sẽ tạo thành cái đó, thì canxi oxit 2 lần thì nó hết nóng rồi, thì nó làm nhiệm vụ đó là nó không có diệt khuẩn nữa, mà nó sẽ cung cấp cái canxi cho cái đất mình, nó làm sẽ nâng cái độ pH đất của mình lên đó. Thì hôm nay thì mình sẽ làm cái nhiệm vụ đó là mình sẽ phi cái này ra và tạo thành cái vô tôi canxi hydroxit 2 lần. Thì mình tạo cái đặng mình nâng cái pH của vườn mình lên, chứ mình không có mang cái nhiệm vụ mà sát khuẩn anh chị, không có rải trực tiếp lên để mà tưới nha. Mình sẽ phi trước cho cái nhiệt độ nó sẽ tỏ nhiệt ra đi, cho hết nóng thì bắt đầu mình mới rải mình làm nhiệm vụ đó là nâng độ pH của đất mình đó, với lại cung cấp canxi cho đất. Thì 2 nhiệm vụ đó thôi, chứ mình không có làm cái nhiệm vụ mà sát khuẩn. Nếu sát khuẩn thì mình rải trực tiếp lên trên cái vườn luôn. Thì hôm nay mình sẽ rải. Cái thứ hai nữa mình lưu ý là khi cái vôi này là mình tưới nước vô, mình không có rải liền được anh chị, nó nóng lắm nha, tưới nước vô là nó sôi lên khối luôn á. Do đó anh chị cần phải có cái khẩu trang để mình đeo vô, rồi cái mình tưới nước vô. Thì một bao vôi này thì 100 em mua nó 110 ngàn là 40 kg, thì mình phi ra thì nó 40 kg này phi ra nó gần 60-70 kg ra đó. 70 kg mua gấp đôi chị, ta nó nở ra anh chị, khi anh chị tưới nước vô nó nở ra rất là nhiều. Còn mà anh chị mua vôi của người ta nung sẵn đó, người ta pha cái bột này bột kia vô đó thì nó không bằng cái vôi này anh chị. Cái vôi này là vôi nguyên chất nha đó, vôi sống nguyên chất này, vôi nung đó. Giờ mình sẽ phi ra cho cô chú anh chị mình xem, rồi mình phi ra xong rồi cái nữa mình sẽ rải lên những cái gốc mít của mình nè đó, những bên đây bên kia đó mình rải rồi cái mình sẽ tưới nước lên, mình làm nhiệm vụ đó là nâng độ pH, cái cung cấp canxi cho cái cây mình đó, để cho cây khi mà nó xuống bông xuống trái gì đó mình cung cấp canxi vô thì cái bông cái trái nó rất là đạt anh chị, để nó thiếu canxi, tại vì cây mít nó sử dụng canxi rất là nhiều ha. Nếu mà thiếu canxi làm sao này cái trái mình nó sẽ dễ bị nứt cuốn, nó bị thối màu đó, nứt màu nó dễ bị nứt lắm. Vì đó mình cần phải cung cấp canxi, nó mình rải vôi này ha, với lại mình nâng độ pH đồ cho đất thì nó cũng rất là tốt ha. Thì đúng rồi, anh em ta có làm chuyên nghiệp thì ta có cái dụng cụ đo chị, cái dụng cụ đo pH á, ta sẽ cắm xuống những cái mô này, sẽ cắm xuống, ta đo cái pH đất coi bằng bao nhiêu, người ta sẽ cho cái số lượng vô cho nó phù hợp đó. Hoặc là cái cây đo mà dinh dưỡng á chị, người ta cắm xuống, ta coi cái dinh dưỡng trong cái mô này bao nhiêu, nó cần cái gì, thiếu gì đó. Những anh em ta chuyên nghiệp hơn á, rồi mình đây mình nông dân là mình cũng mua dụng cụ đó, những cái dụng cụ đó cũng đắt tiền quá cô chú anh chị, nên mình chỉ, nhưng mùa mưa này thì mình chỉ nâng vôi lên, mình thấy cái cây nó hơi ngà nó hơi, mình đưa phân vô thì nó hơi nó chậm hút anh chị. Tại vì nếu mà cái môi trường mà axit á, môi trường axit á, thì để em chia sẻ chút xíu rồi em sẽ phi này cho cô chú anh chị xem. Tại vì cái môi trường axit đó thì nó làm những cái nguyên tố mà sắt nhôm trong đó rất là nhiều, nó làm cho cái cây mình đất mình nó bị chai đi, nó không được thông thoáng, thì cái hệ rễ mình nó sẽ không phát triển tốt được đó, nó không có hút được cái chất dinh dưỡng. Mà khi mình rải những cái nguyên tố mà năng lượng vô, như nguyên tố mà đạm, lăng, kali rồi vô á, trung lượng, quy lượng rồi vô, thì nó làm cho cái hệ rễ mình nó hút không được anh chị, nó khó hút ha. Nó còn do đó thì mình phải tạo cho nó một cái môi trường trung tính. Môi trường trung tính thì cái hệ rễ mình nó phát triển mới rất là mạnh, rồi đất mình nó mới là thông thoáng, cải tạo đất. Rồi nó có khi mà môi trường trung tính đó là những cái mà con nấm mà có lợi đó, nó cộng sinh với nhau, làm cho đất mình rất là thông thoáng ha. Cái hệ rễ mình nó phát triển rất là mạnh. Thì khi mà hệ rễ phát triển mạnh đó, thì nó sẽ cung cấp những cái khoáng chất lên đó, những cái đa lượng, trung lượng rồi đó, nó đưa lên, nó sẽ nuôi
cái thân rồi lá rồi trái rồi này kia rất là tốt đó. Rồi khi cái bộ lá tốt thì nó khi mà bộ lá tốt thì nó tạo ra những cái nhà máy mà nó hấp thụ được cái ánh nắng mặt trời á, thì nó tạo ra những cái dinh dưỡng bột đường á, thì nó cung cấp trở lại thân cành lá rồi rễ rồi trái ha anh chị, thì làm cho mình cái trái mình phát triển rất là tốt. Thì do đó thì mình cần phải cung cấp mình làm cho cái đất mình ở cái môi trường trung tính, về môi trường trung tính. Rồi sau đây em sẽ phi ra ha, phi ra cho cô chú anh chị mình xem mình sẽ rưới nước, tại rưới nước đều đều này hết, tại nó sẽ sôi lên anh chị không có dùng tay để mà bươi lên ha, rưới nước thôi. Lúc người ta có cái len hay có gì đó đặng, khi mà rưới nước lên cái tay dầm ra rồi đeo khẩu trang vô để nó bay cái nóng lên thọt. Không biết thì cái này nó phỏng nè, vậy mà còn nóng mà thọt tay vô nó phỏng. Để em có con tay quay em tưới cho em cô cho chuyện xem lên khói vô thì thấy cái hơi nó bay. Anh chị sôi nó nghe sôi không, nó nổ bốc luôn ha. Đó, chị thấy nổ không, sôi bốc khói rồi ha. Này nó phi ra là một bao, thì nó phi ra thì số lượng nó rất là nhiều anh chị. Chung mình mua gì thì nó ngợi hơn. Đó, phi ra nó nổ vậy đó, cái vôi nó nổ lên nó sôi đó vậy, rất nóng à, rất nóng. Bởi vì khi mình rải trực tiếp vô đó, mình tưới nước vô là nó có chất sát khuẩn đó, nó sát khuẩn trong cái môi trường đất mình á. Thì cô chú anh chị nào mà dùng để bón lót còn rất là hay, hoặc là cái vườn mình nó có những nơi xuất hiện những cái nấm bệnh đó, thì mình sẽ dùng cái đó, một số cây nào đó nấm bệnh đó thì mình sẽ tưới, mình sẽ lấy cái vôi này trực tiếp mình sẽ rải luôn, mình tưới luôn để cho nó diệt những cái nấm bệnh đó. Rồi chủ đề mình chia sẻ như chúc cô chú anh chị mình luôn dồi dào sức khỏe, làm vườn thành công. Thì xin trân trọng kính chào.